Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với kênh tin tức thời sự. Các bạn thân mến, tin tức thời sự hôm nay sẽ mang đến cho quý vị và các bạn nội dung sau. Tin rúng động toàn thế giới. Thật bất ngờ khi hôm qua quân đội của Italia tức giận bắn phá đập Tam Hiệp của phía Trung Quốc, làm cho cơ quan đầu não ông Tập Cận Bình vô cùng hoảng sợ. Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất mà chúng tôi mới nhận được, các quan chức trong chính phủ của Trung Quốc đang mất ăn mất ngủ, lo sợ một điều tồi tệ sắp xảy ra với cả Bắc Kinh. Đó là tình hình con đập lớn nhất của Trung Quốc, cũng là con đập lớn nhất trên thế giới, nơi được cho là tử huyệt của chính quyền ông Tập, đang bị đe dọa. Nó sẽ bị phá hủy và đánh sập. Và nếu như con đập này bị bắn phá, nó sẽ cuốn trôi toàn bộ 3/4 diện tích của Trung Quốc ra ngoài Biển Đông. Lúc đó, bản đồ thế giới sẽ không có tên đất nước của Trung Quốc. Chính quyền của ông Tập Cận Bình cũng sẽ bị xóa sổ trên hệ thống chính trị của thế giới. Nghe tới đây, chắc chắn quý vị sẽ nghĩ tới Mỹ hoặc Triều Tiên hay Nga, Nhật Bản hoặc một nước nào đó trên thế giới sẽ là những nước có khả năng bắn vỡ con đập Tam Hiệp này của phía Trung Quốc, một trong những con đập lớn nhất trên thế giới. Nhưng tất cả những dự đoán trên đều sai, bởi vì nước mà đang nổi khùng lên vì phía Trung Quốc, đang tức điên lên vì Bắc Kinh và đang muốn phóng tên lửa phá tan con đập lớn nhất của phía Trung Quốc, không ai khác vào thời điểm hiện tại, đó chính là Italia. Thưa quý vị, nghe tới đây chắc chắn các bạn sẽ rất bất ngờ và đặt ra câu hỏi thắc mắc rằng tại sao quân đội của nước Ý lại muốn đánh Trung Quốc, lại muốn san phẳng Bắc Kinh. Thì xin thưa với quý vị rằng tất cả đều có lý do và nguyên nhân chính đáng của nó. Ở đây, Hải quân không quân quân đội của Italia muốn bắn vỡ con đập Tam Hiệp, muốn xóa sổ đất nước của Trung Quốc là bởi vì các chuyên gia nhận định rằng tất cả là do con virus Tập Cận Bình gây ra. Con virus của Trung Quốc đang làm khổ sở người dân đất nước Italia tươi đẹp. Con virus Vũ Hán đang làm điêu đứng, đảo lộn cuộc sống của châu Âu, đặc biệt là của Ý trong những tuần vừa qua. Các chuyên gia cho rằng tất cả những nguyên nhân trên đều xuất phát điểm từ phía Trung Quốc mà ra. Chính phủ của Italia cho rằng chính quyền của ông Tập Cận Bình ngay từ đầu đã không ra tay mạnh tay quyết liệt ngăn chặn virus corona và báo cáo sự việc trên cho các nước một cách quyết liệt và đúng đắn, để bây giờ nó lây lan ra khắp hơn 190 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới. Đó là cái lỗi rất lớn của phía Trung Quốc, bây giờ có hối cũng không kịp. Và sự bất cẩn của phía Bắc Kinh đã làm cho châu Âu, đặc biệt là nước Ý, đang điêu đứng vì con virus mang tên Tập Cận Bình. Thưa quý vị, theo các chuyên gia nhận định, chính vì điều này, ngoài chính quyền Tổng thống Mỹ ông Donald Trump muốn ra tay trừng trị Trung Quốc, thì nay lại có thêm một đồng minh nữa, một đồng minh rất đắc lực, đó chính là Italia. Khi mà hôm qua vào lúc 16 giờ chiều giờ Việt Nam, quân đội của Ý đã huy động tối đa một lực lượng tinh nhuệ gồm 10 máy bay B-52 ném bom mua từ Mỹ, 6 tàu chiến cỡ lớn mang theo tên lửa dẫn đường, một tàu sân bay chở theo máy bay tiêm kích F-35B, cùng 2 tàu ngầm siêu hạng mang theo 18 quả ngư lôi phóng hỏa, đang di chuyển vào Biển Đông để sát nhập với cả hải quân của Mỹ. Mục đích là để cùng đồng minh ra tay trừng trị tội phía Trung Quốc vì tội gieo rắc đau thương cho nhân loại. Thưa quý vị, theo tờ báo Roma của Ý cho biết, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Italia hôm qua trong một cuộc họp báo đã tuyên bố rằng Hải quân không quân của Italia sẽ kết hợp với cả hạm đội Thái Bình Dương của Hoa Kỳ sẽ tập kết ở ngoài Biển Đông để phóng tên lửa, phóng ngư lôi, dội bom, phá vỡ con đập Tam Hiệp của phía Trung Quốc để trừ họa thay cho các nước trên thế giới mà Trung Quốc đang gieo rắc những đau thương. Tờ báo của Ý còn trích dẫn một vị quan chức trong Bộ Quốc phòng của Italia cho biết quân đội của nước này sẽ dùng máy bay B-52 và máy bay F-35 của Mỹ để dội bom tiêu diệt những cái tử huyệt của phía Bắc Kinh. Hiện tại thì phía Trung Quốc đang run sợ khi nghe tin quân đội của Italia kết hợp với hạm đội Thái Bình Dương của Hoa Kỳ bắn vỡ con đập Tam Hiệp của phía Bắc Kinh. Ngay lập tức, chính quyền của ông Tập Cận Bình cho tiến hành một cuộc họp khẩn cấp ngay trong đêm ngày hôm qua để đưa ra những phương án chống đỡ, bởi họ biết rằng Bắc Kinh sẽ không trụ được nếu như quân đội của Italia kết hợp với hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ cùng đánh Trung Quốc. Theo tờ báo nổi tiếng của Bắc Kinh có tên là China Morning Post, trích dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Cảnh Sảnh, tay chân thân tín của ông Tập Cận Bình, đã nói rằng yêu cầu tất cả các nước trên thế giới phải hết sức kiềm chế, nhất là châu Âu với cả Mỹ, bởi vì Trung Quốc không mong muốn có chiến tranh. Bắc Kinh là nước mà yêu chuộng hòa bình. Từ xưa đến nay, Trung Quốc chưa đi gây gổ hay xâm chiếm lãnh thổ, lãnh hải của nước nào trên thế giới. Bằng chứng là việc Trung Quốc có 14 nước láng giềng xung quanh mình, nhưng Trung Quốc đều
kết thân cũng như là trở thành những người bạn tốt, người bạn 4 tốt và 16 chữ vàng. Vì vậy mà yêu cầu hai nước Italia và Mỹ hết sức kiềm chế, nếu không đụng độ sẽ xảy ra. Tuy nhiên theo các nhà quan sát cho biết, hiện phía Trung Quốc đang cho 4 tiểu đoàn mang theo rất nhiều vũ khí sát thương và vũ khí hạng nặng bao vây con đập Tam Hiệp của phía Trung Quốc để canh gác 24/24 trước cái bối cảnh tử huyệt của nước này đang bị Ý và Mỹ nhắm đến. Các chuyên gia quân sự hàng đầu trên thế giới thì cho biết rằng muốn đánh thắng Trung Quốc thì không cần phải đào to búa lớn, chỉ cần đứng từ xa phóng tên lửa Tomahawk hoặc tên lửa hành trình, nhất là tên lửa có gắn đầu đạn hạt nhân xuyên lục địa, thì con đập Tam Hiệp của phía Bắc Kinh sẽ bị vỡ vụn. Bởi vì các chuyên gia quân sự trên thế giới cho rằng nếu con đập này nó vỡ thì Bắc Kinh sẽ bị thất thủ. Toàn bộ các thành phố lớn của Trung Quốc như Thượng Hải, Quảng Châu, Quảng Đông, Thâm Quyến, Vũ Hán, Hồ Bắc sẽ bị xóa sổ. Hàng loạt các thành phố lớn, các khu công nghiệp của Trung Quốc sẽ bị cuốn trôi ra ngoài Biển Đông. Vì thế nơi đây được cho là tử huyệt của Trung Quốc và là tử huyệt của chính quyền ông Tập Cận Bình. Thưa quý vị, theo các chuyên gia thủy lợi trên thế giới cho biết, đập Tam Hiệp là một con đập lớn nhất Trung Quốc và lớn nhất trên thế giới tính tới thời điểm hiện tại. Tuy con đập này mang lại nguồn năng lượng khổng lồ cho Trung Quốc, nhưng nếu con đập này nó vỡ thì Bắc Kinh sẽ gánh chịu hậu quả vô cùng khủng khiếp. Các chuyên gia cho rằng con đập Tam Hiệp là đập lớn nhất của Trung Quốc và thế giới bởi vì nó được khởi công từ những năm 1994. Sau 15 năm xây dựng thì năm 2009 con đập này mới được khánh thành. Nó chắn ngang con sông lớn nhất của Trung Quốc có tên là Dương Tử. Con đập sở hữu hàng loạt kỷ lục trên thế giới, như đập xây dựng bằng bê tông cốt thép có chiều cao 181 m, hồ chứa dài nhất trên thế giới 610 km, hơn 120 triệu mét khối đất đã được di chuyển để mở đường. Con đập này đã tiêu tốn 27 triệu mét khối bê tông và 463 tấn thép, đủ để xây dựng 36 tòa tháp Eiffel nổi tiếng của Pháp. Cuối cùng là chi phí thi công con đập lên tới 30 tỷ đô la Mỹ vào năm 2009. Các bạn không thể tin và không thể hình dung được khi con đập Tam Hiệp này chứa lượng nước lên tới 42 tỷ tấn. Lượng nước này lớn tới mức mà làm cho trái đất quay chậm lại so với cả bình thường. Và nếu như nó bị vỡ, toàn bộ 3/4 diện tích của Trung Quốc sẽ bị cuốn trôi ra ngoài Biển Đông, và khi đó bản đồ trên thế giới sẽ không xuất hiện có tên Trung Quốc nữa. Thưa quý vị, con đập Tam Hiệp của Trung Quốc tuy lớn nhưng nó chính là con dao hai lưỡi vô cùng lợi hại và nguy hiểm. Bởi đó mà người ta cho rằng đó chính là tử huyệt của Bắc Kinh. Thưa quý vị, theo các nhà phân tích nhận định, lý do mà Italia đang sôi máu vì Trung Quốc, đang tức điên vì Bắc Kinh và muốn đánh ngay đập Tam Hiệp, bởi vì tính đến hết ngày hôm qua 23 tháng 5, toàn bộ số ca nhiễm và số ca tử vong tại đất nước này đang tăng lên chóng mặt bởi Covid Trung Quốc gây ra. Italia tính đến hết ngày hôm qua đã báo cáo có tới 743 ca tử vong chỉ trong một ngày. Như vậy, nâng tổng số ca tử vong tại Italia lên con số đáng báo động, đó là 6.820 người. Với 6.820 ca tử vong, Italia đã cao gấp đôi với cả Trung Quốc đại lục về số người chết vì virus corona. Theo cập nhật mới nhất thì Trung Quốc mới chỉ có 3.277 người tử vong. Virus Trung Quốc đang lây lan hết sức phức tạp tại châu Âu, đặc biệt là ở Italia, Pháp, Tây Ban Nha và Anh. Tính đến 7 giờ sáng ngày hôm qua 25 tháng 3 thì trên toàn đất nước Italia đã có con số 69.176 người nhiễm chủng Covid-19 và con số này được cho là sẽ còn tăng tiếp vào những ngày tới. Thưa quý vị, theo hãng CNN của Mỹ cho biết, Hoa Kỳ cũng đang tức điên vì con virus Vũ Hán của Trung Quốc khi mà làm cho nước Mỹ có số người nhiễm chủng Covid tăng cao trong những ngày vừa qua. Hiện tại thì tính đến ngày hôm qua, toàn nước Mỹ đã có tới 50.000 người nhiễm chủng Covid-19 và ít nhất 600 người đã tử vong. Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm qua 25 tháng 3 thì bang New York đã công bố có tới trên 25.000 người nhiễm chủng Covid-19. Như vậy là nó đã chiếm nửa số ca trên toàn nước Mỹ. Tuy nhiên, số nhiễm tại nước Mỹ trên thực tế có khả năng tăng cao hơn rất nhiều trong những ngày tới, bởi vì việc xét nghiệm ở Mỹ thực hiện rất chậm trễ và nhiều tiêu chí chuẩn đoán hạn chế được đưa ra giới hạn. Do vậy
mà dự báo rằng số ca nhiễm và số ca tử vong ở Mỹ sẽ còn tăng đột biến trong một vài ngày tới. Theo hãng CNN của Mỹ, tính đến 7 giờ sáng ngày hôm qua 25 tháng 3, trên toàn thế giới đã có tổng cộng trên 400.000 người nhiễm chủng Covid-19. Tại Mỹ và Italia tăng đột biến và chóng mặt. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo Mỹ có thể là trở thành tâm dịch mới trên thế giới. Chính quyền Tổng thống Mỹ ông Donald Trump đã kích hoạt đạo luật sản xuất quốc phòng để đáp ứng nhu cầu thiết bị y tế đang thiếu hụt trầm trọng tại đất nước này. Theo các chuyên gia cho biết, Hoa Kỳ có thể trở thành tâm dịch bởi Covid-19 trong cái bối cảnh mà 85% trường hợp nhiễm mới ở châu Âu và Mỹ, thì trong số đó 40% là tại Mỹ. Trước cái tình hình và bối cảnh như thế thì Tổng thống Mỹ ông Donald Trump đã thừa nhận khó khăn. Ông nói rằng thị trường thế giới về khẩu trang cũng như là máy thở đang rất khan hiếm. Chúng tôi đang cho quân đội khắc phục những cái nhu yếu phẩm này. Tuy nhiên, nó đang không hề dễ dàng một chút nào. Trong khi đó thì Thủ tướng Ấn Độ ông Modi cho biết chính phủ của nước này sẽ thực hiện biện pháp phong tỏa toàn quốc từ 0 giờ ngày 25 tháng 3 trong vòng 21 ngày. Trước cái bối cảnh dịch bệnh lây lan một cách hết sức phức tạp và khó lường thì Thủ tướng Nhật Bản ông Shinzo Abe cho biết Thế vận hội Tokyo 2020 dự kiến tổ chức vào ngày 24 tháng 7 đến ngày 9 tháng 8 cũng sẽ bị hoãn lại đến mùa hè năm sau, năm 2021 nhằm ngăn chặn dịch bệnh Covid-19 đang lây lan hết sức phức tạp. Các nhà tổ chức Thế vận hội Olympic và chính phủ của Nhật Bản hy vọng rằng sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh này có thể diễn ra, nhưng cuối cùng họ đã phải tuyên bố hoãn. Còn tại nước Anh, vào ngày hôm qua 25 tháng 3, quốc gia này đã bắt đầu yêu cầu người dân hạn chế đi lại, việc chưa từng có trong tiền lệ ở thời bình. Sau khi Thủ tướng Anh ông Boris Johnson đã ra lệnh cho toàn bộ cư dân ở trong nhà, đường phố thủ đô London hay một số thành phố lớn như Manchester United đều vắng lặng vì tất cả các cửa hàng, siêu thị thiết yếu đều đóng cửa và mọi người chỉ đi làm nếu như phải bắt buộc. Mặc dù ban đầu Thủ tướng Anh ông Johnson không ra lệnh phong tỏa toàn quốc giống như các nước ở châu Âu khác, nhưng sau đó ông đã phải thay đổi chiến thuật bởi vì dịch Covid-19 đang lây lan hết sức nguy hiểm. Còn bây giờ, chúng tôi sẽ cập nhật thông tin mới nhất về chủng Covid-19 tại khu vực Đông Nam Á, nơi có Việt Nam của chúng ta. Tính đến 16 giờ 30 ngày hôm qua 25 tháng 3 thì 10 nước tại khu vực Đông Nam Á đã có 10 trên 10 nhiễm chủng Covid-19. Đứng đầu vẫn là Malaysia với 1.796 người, đứng thứ hai là Thái Lan với 934 người và đứng thứ ba vẫn là Indonesia 790 người. Cách đây chỉ 2 hôm thì Lào và Myanmar là hai nước tại khu vực Đông Nam Á không có người nhiễm chủng Covid-19. Nhưng tính đến ngày hôm kia 24 tháng 3 thì hai nước này đã có 2 đến 3 trường hợp dương tính với chủng Covid-19. Thưa quý vị, theo một thống kê mới nhất cập nhật đến trưa ngày hôm qua 25 tháng 3 thì trên thế giới đã có 195 quốc gia và vùng lãnh thổ có người nhiễm chủng Covid-19 và 10 nước đang có số người nhiễm cao nhất trên thế giới, đó chính là Trung Quốc đại lục với 81.218 người, đứng thứ hai là Ý với 69.176 người, đứng thứ ba đó chính là Mỹ với 54.881 người và đứng thứ tư đó chính là Tây Ban Nha 42.058 người. Tiếp theo đó chính là Đức, Iran, Pháp, Thụy Sĩ, Hàn Quốc, Anh và Hà Lan. Thưa quý vị, ở châu Âu ngoài Italia và Tây Ban Nha thì Đức và Pháp cũng đang là hai nước có người nhiễm tăng đột biến trong những ngày vừa qua. Số ca nhiễm tại Đức tăng một ngày lên con số trên 4.000 người và nâng tổng số người nhiễm tại đất nước Đức lên con số 31.554 trường hợp. Trong số đó, số người tử vong đã lên con số là 149 ca và Đức đang báo động tình trạng khẩn cấp. Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến phức tạp của virus corona thì Mỹ đã đạt được thỏa thuận gói kích thích lên con số kỷ lục, đó chính là 2.000 tỷ đô la Mỹ. Các thượng nghị sĩ Mỹ và chính quyền Tổng thống ông Donald Trump đã đạt được thỏa thuận gói kích thích kinh tế lên con số đáng kinh ngạc. Đó chính là 2.000 tỷ đô la để đối phó với tác động của dịch Covid-19. Người phát ngôn Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây đã phát biểu Mỹ đang cho thấy sự gia tăng nhanh chóng về người nhiễm chủng Covid-19 trong vòng 24 giờ qua. Và tổ chức này khuyến cáo rằng Mỹ chính là tâm điểm của dịch bệnh thế giới thứ hai. Còn Tây Ban Nha hiện là ổ dịch lớn thứ hai ở châu Âu sau Italia, với những ca nhiễm mới tăng đột biến trong những ngày vừa qua. Còn tại khu vực châu Á, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết Iran hiện được ghi nhận là đã có 24.811 ca nhiễm và 1.934 trường hợp đã tử vong. Và Iran được xếp là ổ dịch thứ hai tại châu lục này.
Dù hệ thống y tế gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh bùng phát, nhưng một quan chức cấp cao của nước này vẫn từ chối tiếp nhận sự hỗ trợ từ bên ngoài sau khi một tổ chức từ thiện y tế có trụ sở tại Pháp ngỏ lời giúp đỡ. Thưa quý vị, chỉ sau một ngày, chúng ta đã nhận được những con số thống kê được cho là hết sức đáng báo động về những ca nhiễm mới và những ca tử vong, đặc biệt là tại các nước như Mỹ, Italia, Tây Ban Nha, Anh, Pháp, Đức, Iran và một số nước như là Malaysia và Thái Lan ở khu vực Đông Nam Á. Các tổ chức, các chuyên gia y tế thế giới khuyến cáo chúng ta rằng chúng ta không được hoang mang, nhưng nhất định chúng ta không được chủ quan và thờ ơ. Hàng ngày chúng ta vẫn phải rửa tay, vệ sinh sạch sẽ, ăn uống ngủ nghỉ điều độ để tăng sức đề kháng tốt để chống chọi lại với bệnh dịch. Bản thân chúng ta phải bảo vệ cho chính bản thân và những người thân, đồng thời bảo vệ cho cộng đồng nói chung để đánh tan bệnh dịch trong một vài tuần tới, và hy vọng dịch bệnh sẽ được tan biến trong những ngày tiếp theo. Và các thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh, liên quan tới tình hình Biển Đông, liên quan tới tình hình chiến sự biên giới Trung Triều và chiến sự ở đất nước Campuchia, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật và gửi cho quý vị vào các bản tin kế tiếp. Còn chương trình ngày hôm nay chúng tôi xin phép được tạm dừng tại đây. Các bạn đừng quên bấm vào nút đăng ký kênh và nút chuông báo để theo dõi những tin tức mới nhất được chúng tôi cập nhật hàng ngày. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Xin kính chào và hẹn gặp lại.